Chào mọi người, hôm nay mình sẽ làm một kẹo kem ốc quế siêu topping như này. Mọi người cùng làm với mình nhé. Và nếu mọi người thích video này, nhớ like và subscribe nhé. Hoặc có thể donate để ủng hộ mình hen. Ngoài ra mình cũng có bán những cái item đã làm trước đó, phục vụ cho các bạn nào có nhu cầu làm game, làm phim, làm 3D, vân vân. Nếu các bạn có nhu cầu thì tham khảo đường link bên dưới caption nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Mình sẽ bắt đầu với Shift A, thêm một size Cylinder, chỉnh vertices thành 12, bấm Tab vào Edit Mode, bật X-Ray. Mình dùng công cụ để kéo size Cylinder ra, như vậy sẽ giúp cho mình căn tỷ lệ tốt hơn. Bấm E để Extrude, bấm S để phóng to, chọn phần dưới, bấm S để thu nhỏ, bấm Ctrl R để tạo vòng cắt, bấm phím 3 hoặc chọn Face Select, chọn các mặt này, bấm Alt cộng E, chọn Faces Along Normal để extrude tất cả đồng đều, bấm phím 1 hoặc chọn Vertex Select, chọn solid các điểm, bấm S để thu vào trong, bấm Ctrl R, lăn trỏ chuột để tăng số lượng vòng cắt, click chuột 2 lần để xác định, chọn các mặt ở thân cây ốc quế, click chuột phải, chọn Poke Face, bấm phím 1 và chọn các tâm điểm, bấm S để thu tất cả vào trong. Làm tương tự với các phần của ốc quế. Bấm X, chọn Face để xóa các mặt trên cùng. Vào Modifiers thêm Soft Division Surface. Bật X-Ray, mình sẽ chọn hàng thứ hai từ trên xuống. Bật Proportional Editing, bấm S để scale nó ra. Bạn có thể điều chỉnh mức độ ảnh hưởng của công cụ bằng cách lăn trỏ chuột lên xuống. Làm tương tự với các góc của bánh ốc quế. Mình tiếp tục chọn các điểm hàng trên cùng. Bấm E cộng S để extrude vào trong. Bấm E để extrude xuống. Bấm S để thu vào trong. Vậy là xong phần thân. Để làm kem, chúng ta thêm một spiral. Nếu bạn nào chưa có thì có thể vào Reference. Ở Add-ons, bấm Check Extra Curve Objects. Hoặc nếu chưa tải thì vào Get Extension, tìm Extra Curve và bấm Install. Giờ thì Shift A, vào Curve, chọn Spherical Spiral. Các bạn có thể điều chỉnh các thông số để tạo hình. Mình sẽ xóa phần đuôi của spiral. Sau đó phóng to lên. Tạo hình cơ bản trước. Tiếp tục Shift A để thêm circle. Hạ vertices còn 12. Bấm Tab vào Edit Mode. Cũng chọn solid các điểm. Bấm S để thu nhỏ. Và Modifiers, thêm Screw. Chỉnh angle tầm 60 đến 70. Chỉnh Screw còn 2. Tiếp tục thêm Array. Đổi thành Fit Length. Hạ X và tăng Z lên 1. Thêm Curve Modifier. Chọn Curve Object là Spiral. Axis chọn Z. Bấm Tab về Object Mode để thấy sự khác biệt. Quay về Array để tăng độ dài. Bấm Check Merge và chỉnh thành 0.1. Điều chỉnh cho đến khi ưng ý. Ngoài ra mình đang tập hợp học viên cho lớp tạo hình Blender cơ bản với học phí chỉ bằng 1 ly trà sữa mỗi ngày. Nếu bạn nào có nhu cầu, hãy liên hệ với link Facebook bên dưới nhé. Còn nếu bạn nào có nhu cầu mua các item mình đã làm,
phục vụ cho các dự án hay video của bạn. Hãy liên hệ với link Facebook bên dưới để được báo giá tốt nhất nha. Sau khi tạo hình, các bạn bấm chuột phải, chọn Convert to Mesh. Chọn các điểm trên cùng. Bấm S để thu nhỏ, tạo hình cho chóp kem. Mình tiếp tục Shift A thêm một cube, thêm Subdivision và Shift D để nhân đôi và Particle Properties. Bấm cộng, chọn Hair, hạ number còn 150. Mở Render, đổi Render as thành Object và chọn Object Copy lúc nãy. Sau đó cứ điều chỉnh các thông số cho đến khi ưng ý. Ngoài ra, mình đang tập hợp học viên cho lớp tạo hình Blender cơ bản với học phí chỉ bằng 1 ly trà sữa mỗi ngày. Nếu bạn nào có nhu cầu, hãy liên hệ với link Facebook bên dưới nhé. Còn nếu bạn nào có nhu cầu mua các item mình đã làm, phục vụ cho các dự án hay video của bạn, hãy liên hệ với link Facebook bên dưới để được báo giá tốt nhất nha. Thêm một cube, thêm Subdivision, bấm S cộng Y để kéo dài theo trục Y, Shift A để thêm một cube giống lúc nãy, bấm S cộng X để thu nhỏ theo trục X, chọn mặt trước của Object, bấm Y ngắn để tạo mặt cắt thu nhỏ, rồi di chuyển mặt đó vào bên trong. Tiếp tục Shift A để thêm một cube. Cũng thêm Subdivision Surface để tạo hình cho phô mai viên. Shift D để nhân đôi thêm vài cái nữa. Thêm một cube. Thêm Subdivision Surface. Vào Edit Mode, bấm Ctrl+R để tạo hình cho bánh chip. Bấm S cộng X để thu nhỏ theo trục X. Mình sẽ Shift D vài lần để nhân đôi và di chuyển các bánh chip vào vị trí mong muốn. Sau đó, Shift A để thêm một circle, chỉnh vertices thành 20. Chọn các điểm và tạo hình như mình đang làm. Bấm E cộng Z để extrude theo trục Z. Bấm F để tạo mặt phẳng cho cả trên và dưới.
thêm Soft Division Surface. Chọn mặt trên của bánh hoa. Bấm Y để tạo mặt cắt thu nhỏ. Lật bánh lên và đưa vào vị trí mong muốn. Shift A lần nữa để thêm một cube. Bấm S cộng Z để phóng to theo trục Z. Thêm Soft Division Surface. Bấm Ctrl R để tạo hình. Chọn phần dưới của que. Bấm Alt cộng E, chọn Extrude Faces Along Normals để tạo phần kem cho bánh. Thêm Ctrl R để tạo hình. Rồi đưa vào vị trí mong muốn. Cuối cùng, Shift A để thêm một side cylinder. Xóa hai mặt trên dưới. Tạo hình cho bao bì của kem bóc quế. Mở Shader Editor, chuyển sang chế độ Material Review và mục Render, mở Color Management, đổi ATX thành Standard, Look thành Very High Contrast. Nhờ vậy mà object của chúng ta sẽ có màu tươi sáng hơn. Và bắt đầu tạo Material cho vỏ bánh. Thêm Shader to RGB và Color Ramp, đổi Liner thành Constant và đổi màu trực tiếp trên Color Ramp. Lên màu tương tự với phần kem matcha. Nếu bạn nào có nhu cầu mua các item mình đã làm, phục vụ cho các dự án hay video của bạn, hãy liên hệ với link Facebook bên dưới để được báo giá tốt nhất nha. Ngoài ra mình có thêm hiệu ứng glossy để kem trông giống mẫu hơn. Các bạn nhớ điều chỉnh các thông số để có kết quả ưng ý như mình đang làm. Phần mức độ đỏ, chúng ta sẽ lên màu tương tự kem matcha, nhưng đặc biệt ở chỗ chúng ta đang dùng hiệu ứng Hair nên phải chỉnh màu cho cả hai object của mức độ. Phần các object Hair thì thêm glossy. Object bên trong thì không cần, chỉ cần thêm các nốt cơ bản thôi. Các bạn xem kỹ cách mình làm nha. Với bánh thỏ, chúng ta cũng thêm Shader to RGB và Color Ramp.
Nhưng để vẽ mặt cho thỏ, chúng ta sẽ thêm Texture Coordinate, Mapping, Image Texture, RGB Curves và Mix Color. Mục A sẽ đại diện cho màu đậm, B sẽ là màu nhạt. Ở mục Image Texture, bấm New, chọn New Image. Vào chế độ UV, chúng ta sẽ check xem mặt của thỏ ở vị trí nào. Đưa mặt đó vào chỗ trống để dễ vẽ hơn. Vào Texture Pen, chúng ta sẽ tô màu nền và dùng màu đậm hơn để vẽ chi tiết trên mặt. Ngoài ra, mình đang tập hợp học viên cho lớp tạo hình Blender cơ bản với học phí chỉ bằng 1 ly trà sữa mỗi ngày. Nếu bạn nào có nhu cầu, hãy liên hệ với link Facebook bên dưới nhé. Về layout, điều chỉnh các thông số để có màu ưng ý nhất. Chúng ta cũng lặp lại tương tự với format viên, thêm shader to RGB và color ramp. Thêm cả hiệu ứng glossy. Dán material cho cả hai format viên còn lại. Bánh chip cũng làm tương tự. Đối với bánh hoa, chúng ta sẽ làm giống với bánh thỏ. Nếu các bạn không thấy kết quả UV giống như lúc nãy, thì bạn có thể dùng Smart UV để hiện kết quả, rồi điều chỉnh cho đến khi ưng ý. Hai que bánh cũng làm tương tự. Mở một slot 1. Bấm cộng để thêm một slot mới. Mình sẽ lấy sẵn nốt của bánh que. Vào Edit Mode, chọn phần bánh mà bạn muốn tô màu nâu. Bấm Assign, rồi đổi màu để thấy sự khác biệt. Làm tương tự với bánh que màu hồng. Có thể trang trí thêm hiệu ứng glossy nếu muốn. Bao bì của cây kem chúng ta sẽ làm tương tự như với bánh thỏ và bánh hoa.
Cuối cùng, chúng ta sẽ vào World để lên màu cho background. Shift D nốt background, thêm Mix Shader, thêm Light Path. Nhờ vậy, nốt background bên dưới sẽ điều chỉnh màu sắc của background. Nốt còn lại sẽ điều chỉnh mức độ ảnh hưởng của ánh sáng. Mình sẽ Shift A để thêm xanh. Điều chỉnh cường độ của ánh sáng ở mục Data. Shift D để thêm vài xanh nữa. Đồng thời chỉnh lại các shader để có kết quả ưng ý nhất. Shift A để thêm một camera. Mở một cửa sổ mới. Bấm không hoặc click phải để set Active Camera ở cửa sổ này. Căn chỉnh camera. Tiếp tục Shift A để thêm một Crease Pencil. Điều chỉnh Thickness ở Modifiers. Đổi Base Color ở Materials. Mình sẽ sắp xếp các object của kem ốc quế trong một collection riêng. Chọn tất cả các object đó và chọn Set Origin to 3D Cursor. Bấm R để xoay. Mở giao diện Timeline. Bật Record. Tại trục Z, bấm R để xoay tất cả object. Khi đó sẽ xuất hiện một chấm vàng đầu tiên ở frame 1. Kéo timeline đến frame 150. Cũng bấm R để xoay đến vị trí thứ hai. Bấm vào dấu chấm vàng đầu tiên. Shift D và kéo đến frame 300. Vào Output, chỉnh liên lưu trữ. Đổi PNG thành video, rồi bấm Render Animation. Và đây là kết quả. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Nếu mọi người thích video này, nhớ like và subscribe để ủng hộ mình nhé. Hoặc mọi người có thể donate để tiếp sức cho mình ra những video tiếp theo. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye bye.